Chào các độc giả One Piece. Sau đây là toàn bộ nội dung One Piece Chapter 1127 với những review sương từ One Piece Discovery. Alright, let's go. Tác giả đặt tên chương này là Cuộc phiêu lưu tại Vương quốc bí ẩn. Tên là Vương quốc bí ẩn, nhưng hầu như ai cũng biết đây là Elbaf. Có lẽ điều bí ẩn thực sự mà tác giả muốn ám chỉ là danh tín của kẻ đã thay trang phục cho Nami. Với những thông tin có được cho đến hiện tại, việc tìm ra thủ phạm đang là một vấn đề nan giải hơn bao giờ hết. Trang bìa. Trên chặng hành trình cosplay Oden của Yamato đã đến địa bàn mà trong thực tế mỗi khi đến thì phải luôn trong tư thế sẵn sàng mà xách dép lên chạy. Tuy là nơi ưa thích của những chiến thần chạy Exciter, nhưng thay vì những vụ mất tích bí ẩn của các chú cún trong khu vực, đối tượng bị nhắm đến lại là các cô gái xinh đẹp trong làng. Trong ảnh, Yamato gặp lại Inuarashi. Cả hai đang có cuộc chuyện với nhau, và Inuarashi cuộc đang rất đau đầu khi ông vẫn chưa tìm ra được tung tích tên biến thái đã bắt cóc các cô gái trong làng. Nhắc lại một chút về một sự kiện tương tự đã diễn ra trong quá khứ, cụ thể là ở Chapter 960. Oda đã kể cho chúng ta nghe hàng loạt các chiến tích cực khét của Oden từ lúc ông 2 tuổi cho đến 15 tuổi. Trong đó có một sự kiện nổi trội. Năm Oden được 15 tuổi, diễn ra tại một ngôi đền sâu trong núi. Khi Oden đang đi lẫn trốn thì tìm được một công việc tại đây, và cứ đêm đến, ông đi bắt cóc các phụ nữ khắp kinh đô. Để rồi từ chỗ bị bắt cóc, các cô gái này dần chuyển sang mê tài dùng kiếm điêu luyện của Oden, rồi tự nguyện đi theo ông. Để rồi trở thành nguyên nhân của một trận đánh ghen với quy mô to bự nhất nhì lịch sử. Tại trận chiến chưa thể phân biệt thiện ác này, Oden với châm ngôn "một mình tao chấp hết" đã đọ kiếm xuyên đêm với các con trâu điên đang hừng hực khí thế. Ngoài ra còn có sự góp mặt của những samurai luôn sống theo châm ngôn chuyện nhà thì nhác, chuyện chú bác thì siêng. Tuy lực lượng hai bên nghe có vẻ chênh lệch, nhưng với thanh kiếm cứng cỏi của mình, Oden đã cho các tình địch của mình hiểu được lý do họ bị vợ bỏ. Để rồi Oden đã sống sót sau sự kiện nóng hổi này. Người đời đặt cho nó cái tên mỹ miều là Lord Harem. Quay lại với diễn biến tại Kuri, không biết sắp tới cô gái tiếp theo mà tên biến thái này nhắm tới có phải là Yamato không? Nếu điều đó diễn ra, có lẽ chúng ta sẽ sớm biết được danh tính của kẻ này. Đi kèm với đó có thể là khuôn mặt bầm tím của hắn sau khi ăn chùy từ Yamato. Dự là sẽ có kịch hay để xem. Trở lại với nội dung của One Piece Chapter mới. Chương bắt đầu với khung cảnh được tác giả xác nhận là thuộc Elbaf. Trong một ngôi làng khổng lồ, có những ngôi nhà cũng được làm bằng những khối giống như Lego. Có lẽ đây là nơi Nami cùng những thành viên mất tích trong chapter trước đang ở. Những người khổng lồ nói về đám cháy đột nhiên bùng phát trong rừng. Họ đi dập lửa để ngọn lửa không làm hỏng cây Yggdrasil. Cây Yggdrasil theo mình tìm hiểu có tên gọi khác là cây của sự sống hay cây thế giới. Không biết đây có phải là cách gọi của Elbaf dành cho loài cây huyền thoại mà người ta hay gọi là cây Adam không? Theo mình có lẽ là như vậy. Bởi theo kinh thánh trong thế giới thực của chúng ta, cây Adam cũng được gọi là cây sự sống. Việc Oda lồng ghép lịch sử trong thế giới thực vào thế giới One Piece là điều không hề mới mẻ. Có lẽ Oda sẽ sớm cho chúng ta câu trả lời về điều này trong những chapter sắp tới đây. Tiếp tục diễn biến của chuyện là việc những người khổng lồ đang lo lắng khi hàng loạt các con ong khổng lồ rơi xuống từ trên trời. Như thể chúng bị thứ gì đó tấn công. Họ cho rằng đang có điều gì đó nghiêm trọng diễn ra. Nhìn những con ong nằm bất tỉnh nhưng vẫn còn run rẩy, khả năng cao thủ phạm của màn bạo hành côn trùng này là Luffy và đồng bọn. Không loại trừ trường hợp chúng đã hít phải haki bá vương của Luffy. Người khổng lồ mập nói trong vẻ mặt lo lắng. Mấy người ở trong rừng nói tiếng ầm ầm vừa rồi là tiếng thần nhĩ, hay còn gọi là thần tai rơi xuống đất. Người khổng lồ đứng cạnh, không thể như vậy được. Làm sao có chuyện một con thỏ to như thế lại có thể xảy ra chuyện gì được chứ? Ồ, có vẻ vị thần nhĩ họ đang nhắc tới có hình dạng của một con thỏ các bạn ạ. Cũng hợp lý quá nhỉ. Thỏ là loài có cái tai to khá đặc trưng, nên dùng con vật này để làm vị thần với cái tên liên quan như vậy cũng là một lựa chọn hợp lý. Tuy nhiên trong thế giới thực, để dành lời khen cho khả năng hóng chuyện của một ai đó, người đời thường có câu "thính như chó". Với quan điểm cá nhân mình, chó cũng là một lựa chọn không tồi để vào vai vị thần này. Ok. Chuyển đến lâu đài với cái tên Big Stein Castle, lâu đài giống Lego nơi Nami đang ở. Tất cả đều được làm bằng những khối Lego, cả cây cối xung quanh cũng vậy. Có vẻ như lâu đài nằm ở đâu đó tại Elbaf, vì trong khung tranh này, Nami cũng đang bạo hành một con ong tội nghiệp, có hình dạng tương tự các con ong trong khung tranh trước. Chỉ khác là thay vì nằm bất động, con ong này còn được Zeus, đồ chơi ruột của Nami, tặng cho ít kilowatt điện làm quà mang qua bên kia thế giới. Sau đó, Zeus hỏi Nami họ đang ở đâu. Nami vừa khóc vừa nói rằng cô không biết. Điều cuối cùng cô nhớ là họ đang ở trên tàu của người khổng lồ. Quả thực, lời nhắc nhở của người khổng lồ ở chapter trước về độ mạnh của loại rượu họ đang uống là không thể đùa được các bạn ạ. Đến Nami với tử lượng không có đối thủ kể từ đầu bộ truyện của mình mà còn không nhớ gì. Khả năng có được chút manh mối về những sự kiện đã xảy ra từ những thành viên còn lại có lẽ là điều bất khả thi. Hy vọng Oda sẽ có một chút flashback để giải đáp cho sự tò mò này.
Mong là dự đoán về màn bưng cả thuyền chạy của mình trong video One Piece 1126 Summarize Loki Crush Nami là hoàn toàn chính xác. Tiếp tục diễn biến, Nami vừa ôm đầu vừa khóc và gọi tên bộ ba quái vật. Luffy, Zoro, Sanji-kun, thậm chí Usopp cũng được. Mình mất trí rồi à? Mình còn không nhớ đã thay đồ lúc nào nữa. Wait a minute. Ái chà, cả Nami cũng không biết ai thay đồ cho cô. Oda quả này gây ức chế cho anh em thật sự. Nghe đoạn này có lẽ nhiều ông đang kiểu Cái Nami tiếp tục. Đây là đâu? Mình đang ngủ mơ hả? Nami nhìn thấy thứ gì đó ở cuối hành lang và rồi cầu được ước thấy. Cô nghe thấy tiếng Usopp gọi mình. Nami chạy đến đó nhưng vấp phải khối Lego và ngã xuống đất. Sàn nhà rất gồ ghề vì là Lego chắp lại. Khi Nami đứng dậy, cô nhìn thấy một con nhím khổng lồ trước mặt mình. Theo phản ứng thường thấy của loài nhím, nó chuyển sang trạng thái phòng vệ và xù bộ lông của mình lên, rồi đuổi theo Nami. Nami chạy trốn khỏi con nhím, nhưng không có nơi nào để chạy tiếp. Nami đứng lại tại bờ thành của lâu đài. Trong khi cô đang cố gắng trốn thoát, Nami nhìn thấy Usopp ở tầng phía dưới, đang bị một con mèo khổng lồ đội vương miện ngoạm lấy. Usopp cũng mặc trang phục Viking và đeo râu giả. Tiếp đó, vì không có đường lui, Nami quay lại tấn công con nhím. Cô ra lệnh cho đệ ruột Zeus trích điện vào mông nó. May mắn hơn, con nhím khổng lồ rơi vào đầu con mèo khổng lồ và con mèo cũng bị điện giật. Tuy nhiên, con mèo không bị đánh bại và nó nhìn Nami và Usopp đầy giận dữ. Nami, tôi có một cảm giác không tốt về chuyện này. Usopp, oằng đến nơi rồi. Khi họ chạy trốn lần nữa, Nami hỏi Usopp rằng cậu có thêm thông tin gì về chuyện đã xảy ra với họ không? Nami, Usopp, cậu biết bao nhiêu về tình hình hiện tại của chúng ta? Usopp, khi tôi mở mắt ra thì tôi đã ở nơi này rồi. Có lẽ cậu cũng vậy đúng không? Chúng ta đang ở trên tàu của người khổng lồ và say khướt vì thứ đó. Nami, đúng rồi, thứ rượu đó. Tôi nhớ ông khổng lồ nói rằng nó có thể khiến ta bị ảo giác. Sau đó, Nami và Usopp cùng nhau chạy trốn khỏi con nhím và mèo khổng lồ trong khu vực sân của lâu đài. Nami và Usopp dừng lại vì họ đã đến ban công. Usopp đối mặt với con mèo khổng lồ vì cậu nghĩ đó chỉ là ảo giác. Tuy nhiên, con mèo khổng lồ là có thật và Usopp ăn một cú vã từ con mèo. Nami đứng khóc không thành tiếng khi thấy cảnh đó. Cú vã mạnh đến mức đẩy Usopp văng xuống khu vực sân sau của lâu đài. Theo đà lao tới khi tấn công Usopp, con mèo làm nát toàn bộ ban công và kéo theo Nami rơi xuống cho Usopp bị đánh bay. Đột nhiên con mèo khổng lồ biến thành con sư tử khổng lồ. Ủa? Gì vậy? Tự nhiên cấn ngang. Tưởng không ảo, nhưng ảo không tưởng. Màn biến hình này của con mèo quả là gây tò mò phải không nào? Dựa trên màn biến hình, cùng ngoại hình với chiếc vương miện, có phần giống với chiếc vương miện của hoàng tử Loki trong hình dạng bóng đen được Oda thể hiện. Mình đã dành một chút thời gian để nghiên cứu kỹ hơn cái tên Loki này. Và bạn biết không, theo thần thoại Bắc Âu, Loki được mô tả như sau. Loki là một trong những vị thần nổi tiếng nhất và cũng là một trong những nhân vật phức tạp nhất. Ông ta được biết đến với trí thông minh sắc sảo, khả năng lừa lọc tài tình và đặc biệt là khả năng biến hình. Nghe qua thấy khả năng con mèo kia chính là do Loki hóa thành, cũng khá thuyết phục phải không nào? Hoặc nếu không phải thì có thể nó là con pet của Loki không chừng. Lại một lần nữa, Oda mang những thần thoại hấp dẫn bên ngoài đời thực vào bộ truyện của mình. Quả là tài tình các bạn nhỉ? Tiếp tục diễn biến của bộ truyện, đúng với câu định nghĩa của bản thân là thân ai nấy lo. Nami khóc và thay vì đứng ra đỡ cho Usopp trọng thương nằm bên cạnh, cô lại dùng cậu làm lá chắn đỡ đòn. Nhưng thật may cho họ, vào khoảng khắc con sư tử vung đòn tấn công, ba chàng lính ngự lâm đã đến. Sanji vừa lao đến vừa la lớn, không được đánh phụ nữ dù chỉ là một cành hoa, mà hãy lấy khăn mùi xoa gói thêm một cục gạch. À nhầm, thực ra đó chỉ là lời thì thầm của đá mà mình sưu tầm được trên mạng thôi, chứ Sanji không nói vậy. Sanji, vì tội khiến người ta yêu phải rơi nước mắt, mày đáng phải chết. Ifrit Gem, Apple Strike. Luffy, Gear 4, Gomu Gomu no Elephant Whip. Zoro, Santoryu, Kokuzota Sumaki, Tam Kiếm Phái, Hắc Thường Đại Long Quyển. Nami và Usopp. Trong trang đôi, Luffy, Zoro và Sanji xuất hiện. Họ cùng tung đòn tấn công kết hợp để đánh bại con sư tử. Nó biến trở lại thành mèo khi bị đánh bại. Trang đôi gần giống với trang từ chương 162 khi Luffy, Zoro và Sanji đánh bại một con thằn lằn Sandora. Trong chương này, họ sử dụng phiên bản nâng cấp của các chiêu đã dùng trước đó. Thật là một khung tranh gây hoài niệm nhỉ. Luffy, Zoro và Sanji mặc trang phục và áo choàng của người Viking. Luffy đội một chiếc mũ có sừng dài và có một chiếc rìu trên lưng. Zoro đeo mặt nạ trên mắt, trông rất lạ và tăng thêm độ ngầu của anh. Sanji có một thanh kiếm trên lưng, giống Nami. Nhưng trong khung tranh có vẻ Nami đã để rơi mất kiếm của mình. Zoro, hả? Giờ nó biến thành mèo rồi. Sanji, Nami-san, tôi lo lắng quá. Nami, Sanji, tôi sợ lắm. Usopp thậm chí đã chết và Usopp vừa nói vừa thở hổn hển. Thằng này còn sống. Chết tiệt, tôi sẽ ghiến vụ này. Cô giam dung tôi làm khiến. Khụ khụ.
Trong trang đôi cuối cùng của chương, Luffy, Zoro, Nami, Usopp và Sanji đoàn tụ ở sân sau lâu đài. Có thể thấy cái cây khổng lồ ở đằng xa có lẽ chính là Yggdrasil. Giờ đám Luffy, Zoro và Sanji mới tiết lộ họ là những người đã đánh bại những con ong khổng lồ và thỏ thần nhĩ được nhắc đến ở đầu chương. Luffy ngồi trên người con mèo, vừa cười vừa nói: món thỏ nướng mà chúng ta vừa ăn ngon quá, shi shi shi. Có những con thậm chí còn to hơn ở đây. Dù sao thì tôi cũng sẽ xơi hết chúng nếu chúng ngon. Zoro vẫn với phong cách cẩn trọng. Chúng ta nên tìm biển và tàu của mình trước. Tình hình của các thành viên còn lại ra sao còn chưa rõ. Sanji, vì đang nói về chủ đề thức ăn, những con ong và tổ ong mà chúng mày vừa làm bay mất, chúng là nguồn dinh dưỡng tuyệt vời. Có biết không hả? Nami há hốc mồm khóc vì sốc. Sao mấy người thích ứng nhanh thế hả? Chúng ta đang ở đâu thế này? Vậy là những dự đoán ở đầu chương của mình đã chính xác. Nhưng với việc xơi một trong những vị thần của Elbaf, không biết họ có phải trả giá cho những hành động này hay không đây? Có khi đó sẽ là nguyên do của một cuộc chiến nào đó trong tương lai cũng không chừng. Và với dự đoán con mèo là pet của Loki, hay thậm chí chính là hắn biến thành, chắc chắn một tương lai nhiều sóng gió đang chờ đón cả băng. Hết chương, tuần sau không có chương mới. Chương 1128 sẽ có trang bìa Jump và trang màu đôi. Cảm ơn các bạn. Nhớ like video và bấm đăng ký kênh để mình có thêm nhiều động lực nhé.